Khi đến sân bay Mỹ, sau khi đã hoàn tất các thủ tục về giấy tờ cũng như phỏng vấn với viên chức hải quan, thì quý vị sẽ đến phần lấy hành lý của mình. Tại đây, nhiều quý vị không nắm được yêu cầu về hàng hóa của hải quan Mỹ, sẽ gặp rất nhiều khó khăn, rắc rối. Nhiều hành khách bị kiểm tra hành lý, nhiều đồ bị tịch thu và bị nộp phạt. Nếu may mắn thì được cho qua, nhưng phải giải thích nhiều thứ. Điều này sẽ rất khó cho những quý vị không biết tiếng Anh. Khi có dịp du lịch, du học, công tác sang Mỹ, hay kể cả người Mỹ về nước đoàn tụ thân nhân, đều muốn mang quà cáp hay hàng hóa nhập cảnh vào nước Mỹ. Nhưng nếu trong số các hàng hóa mang vào này lại nằm trong danh mục bị cấm mang vào nước Mỹ, thì sẽ bị tịch thu, bị tiêu hủy, bị phạt tiền hoặc bị cấm nhập cảnh vào Mỹ. Trong video này, tôi xin chia sẻ một số điểm cần tránh vi phạm về hàng hóa mang theo trong hành lý để quý vị đảm bảo việc nhập cảnh của mình vào Mỹ được nhanh chóng, an toàn và thuận lợi. Cục Hải quan Biên phòng Mỹ CBP US Border Protection là cơ quan chịu trách nhiệm về việc kiểm tra và ngăn chặn các sản phẩm không an toàn và bị cấm mang vào nước Mỹ. Cơ quan này thông báo đến tất cả những người nhập cảnh vào Mỹ và yêu cầu họ phải khai báo tất cả những thứ mà họ sẽ mang vào nước Mỹ. Thực phẩm bị cấm mang vào Mỹ. Nếu vi phạm thì mức phạt là từ $300. Theo quy định của Bộ Nông nghiệp, tất cả các loại trái cây, rau, hạt và đất nông nghiệp đều bị cấm mang vào Hoa Kỳ. Có thể có một số vi khuẩn sẽ làm ảnh hưởng đến sức khỏe công cộng, vì trái cây hoặc rau tươi có thể mang sâu hoặc bệnh tật vào nước Mỹ. Một số thực phẩm làm sẵn từ thịt và trái cây hoàn toàn không được mang vào Hoa Kỳ dưới bất kỳ hình thức nào. Hải quan Mỹ đã cấm mang theo các loại thực phẩm có nguồn gốc từ thịt heo, thịt bò, thịt gà dù đã đóng hộp. Và tất cả những thực phẩm như rau tươi, trái cây hay hạt giống cũng bị cấm. Các loại hoa quả như nhãn, vải, táo, rau, phô mai, thịt khô, lạp xưởng cũng không nằm ngoài danh sách bị cấm. Tổ yến và các sản phẩm từ yến cũng bị cấm mang vào Mỹ. Những thực phẩm có thể mang vào Mỹ. Trong trường hợp quý vị có mang một ít thực phẩm có nhãn mác đàng hoàng, thì cách tốt nhất là cứ khai báo. Hải quan sẽ kiểm tra và nếu như lỡ bị tịch thu thì quý vị sẽ không bị phạt tiền. Dược phẩm cũng bị kiểm tra và bị tịch thu. Nếu quý vị mang một ít thuốc để uống vì bệnh nền của quý vị trong thời gian ngắn ngày thì phải khai báo. Trong trường hợp phải sử dụng một số thuốc đặc biệt thì du khách phải có thư bảo đảm của bác sĩ và được dịch ra bằng tiếng Anh. Các loại thuốc bột không được mang vào nước Mỹ, ngoại trừ những trường hợp đặc biệt, ví dụ người bị bệnh tiểu đường, đó là quy định của Bộ Y tế. Các loại thuốc trong danh sách cấm, thuốc không nhãn mác, không màu sắc, không theo quy định của FDA cũng bị cấm thì sẽ bị CBP tịch thu. Nếu bị phát hiện vi phạm, du khách có thể bị phạt và bị tù. Tiền mặt. Trong trường hợp quý vị mang ít hơn $10.000 Mỹ thì không cần phải khai báo. Theo quy định của Cục Hải quan và Biên phòng Mỹ CBP, thì khách nhập cảnh vào Mỹ nếu mang trên $10.000 Mỹ phải báo cáo cho CBP và khai mẫu đơn 105 Report of International Transportation of Currency or Monetary Instrument, báo cáo vận chuyển quốc tế về tiền tệ hoặc công cụ tiền tệ. Bất cứ ai ra hoặc vào nước Mỹ nếu mang theo tiền hoặc bất cứ gì được coi là tiền. Điều này quan trọng vì đa số quý vị sẽ nghĩ chỉ tiền mặt mới được tính là tiền. Tuy nhiên, Hải quan Mỹ xem các thứ liên quan sau đây để tính thành tiền. Đó là ngân phiếu, money order, ngoại tệ, tiền vàng, tương đương hơn $10.000 Mỹ, đều phải khai báo tại trạm thuế quan phi trường. Nếu bạn mang số tiền trên $10.000 Mỹ mà không khai báo và bị phát hiện, số tiền đó có thể bị tịch thu và có thể bạn sẽ bị bắt. Tuy nhiên, nếu quý vị khai báo thì quý vị sẽ được mang số tiền đó vào nước Mỹ.
quý vị phải điền mẫu đơn 105. Khi khai xong mẫu đơn 105, quý vị có thể đi qua hải quan với số tiền này. CPP sẽ không giữ gì cả. Nhiều người không hiểu luật vì sợ bị tịch thu nên không chịu khai báo. Do vậy, vừa bị tịch thu tiền, vừa bị chịu phạt. Bên dưới này, tôi có đưa đường link mẫu đơn 105 để quý vị có thể download về để điền ở nhà trước khi nhập cảnh vào Mỹ. Tuyệt đối không mang chất lỏng từ 100ml trở lên, vật nhọn trong hành lý xách tay lên máy bay nên để vào hành lý ký gửi là an toàn nhất. Các loại vũ khí, chất dễ cháy nổ, lông thú, cổ vật lịch sử đều không được mang vào Mỹ. Bên dưới video này tôi có các đường link để quý vị download các mẫu đơn 105 khai tiền mang vào Mỹ, mẫu đơn 6059B để khai hàng hóa mang vào Mỹ, tra cứu các thực phẩm và vật dụng không được mang vào Mỹ quý vị có thể tham khảo trước khi bay. Chúc quý vị có một chuyến đi an toàn, thuận lợi và vui vẻ tới Vương quốc Cờ Hoa. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo. Du học Hoàng Kim Phát vô cùng vinh dự là một trong những công ty tư vấn du học chuyên nghiệp đầu tiên được cấp giấy phép hoạt động tư vấn du học tại Việt Nam theo quyết định số 05/2013 của Thủ tướng Chính phủ. Toàn bộ đội ngũ cố vấn của chúng tôi đều đạt chứng nhận bồi dưỡng nghiệp vụ cố vấn chuyên nghiệp theo quy định của Bộ Giáo dục Việt Nam. Du học Hoàng Kim Phát cùng đội ngũ chuyên gia ưu việt với bề dày kinh nghiệm và tinh thông về hệ thống trường phổ thông, cao đẳng và đại học trên thế giới. Các cố vấn luôn được cập nhật kiến thức thường xuyên về chương trình đào tạo, học phí, các yêu cầu đầu vào dành cho sinh viên quốc tế. Điều này giúp chúng tôi có thể mang đến những thông tin được cập nhật tốt nhất tới quý vị khách hàng. Liên hệ cố vấn của chúng tôi qua các số điện thoại như sau: +84 0906 720608, 0906 710608, 0938 457 499.